Phương Thanh nói gì trước nghi vấn Tiến Đạt và vợ kém 10 tuổi cưới chạy bầu? Nữ ca sĩ là người chứng kiến mối tình của Tiến Đạt và Thủy Vi và cô đã nhiệt tình kết nối cả hai cho sự kiện trọng đại này. Những ngày qua, cộng đồng mạng đã đứng ngồi không yên trước thông tin về đám cưới rapper Tiến Đạt. Và vừa qua, hôn lễ của anh và Thủy Vi đã chính thức diễn ra tại nhà gái Bình Thuận. Tưởng chừng giữ được bí mật đến phút cuối, nhưng những hình ảnh về ngày vui này cũng đã được các khách mời dần dần chia sẻ lên mạng xã hội. Theo như lời Tiến Đạt chia sẻ trước giờ ghi, thì anh dự tính sau khi hoàn tất hôn lễ mới gửi những hình ảnh đẹp nhất đến khán giả. Anh không ngờ mọi thứ lại được lộ diện ở phút chót. Đồng thời, nam nghệ sĩ gửi lời cảm ơn chân thành đến mọi người vì sự quan tâm nồng nhiệt này. Rất nhiều nghệ sĩ như Phương Thanh, Ngân Quỳnh, Kỳ Phương, Lưu Tuấn đã lặn lội đường xa về tận Bình Thuận để dự lễ cưới. Đối với họ, sự kiện này rất có ý nghĩa vì bấy lâu nay các đồng nghiệp đã mong muốn Tiến Đạt sớm có người nâng khăn sửa túi. Bên cạnh đó, không chỉ có rất nhiều bình luận khen ngợi nét xinh đẹp dịu dàng của bà xã nam rapper, thì các nghi vấn cô mang thai cũng bắt đầu xuất hiện. Bởi lẽ vòng 2 của Thủy Vi to lùm lùm trông thấy. Nhiều câu hỏi đặt ra liệu rằng cả hai có phải đang đám cưới chạy bầu. Mới đây nhất trên trang cá nhân, Phương Thanh đã nhanh chóng lên tiếng về sự việc. Giọng ca trống vắng cho hay, Vi mà có bầu thiệt, trời ơi Tiến Đạt và má Tiến Đạt mừng lắm luôn anh. Đang lo Tiến Đạt bị tịch ngòi đây nè, ép có con 2019 luôn. Đồng thời, vợ Tiến Đạt cũng nói thêm hi hi, lỗi tại em ốm xuống, mặc áo cưới quá rộng thành ra có bầu, để em cố có bầu sinh con cho chanh ẵm nha. Lời bình luận này phần nào đập tan thông tin có em bé trước đám cưới như mọi người nghĩ. Đến hiện tại, cả hai vợ chồng đều khá thoải mái chia sẻ thông tin và hình ảnh về ngày vui của họ lên mạng xã hội. Sau tất cả, Tiến Đạt đã chọn được người phụ nữ cuối cùng của cuộc đời mình. Đồng thời, người hâm mộ đã rất vui mừng chúc phúc cho nam rapper.